Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 50, sau khi tẩn cho đám bát nháo một trận, Diệp Phàm đã liền để bọn chúng làm chân sai vặt. Thế nhưng bất chợt, nơi đây lại xảy ra biến hóa. Ngay lập tức, thân hình khẽ động, Diệp Phàm liền bay về phía xa, nơi ánh hào quang không ngừng tỏa ra. Không lâu sau, thân hình Diệp Phàm đáp xuống. Thế nhưng, vị lão nhân họ Lý đã không thấy đâu. Nhìn về phía thang trời, Diệp Phàm cảm nhận, có lẽ truyền thừa đã xuất hiện. Nhìn hạt bồ đề ngộ đạo đang phát sáng trong tay, Diệp Phàm càng thêm chắc chắn bí thuật nơi này đã hiện thế. Ngay lập tức, Diệp Phàm thân hình liền phóng lên và đứng giữa thang trời đang tỏa ra ánh hào quang sáng chói kia. Thế nhưng, khi Diệp Phàm vừa tiến vào, xung quanh anh ấy, hàng loạt hư ảnh của mình lại xuất hiện bay quanh cơ thể. Không lâu sau, những bóng hình này lại đột nhiên va vào nhau rồi biến mất và ngưng tụ lại tạo thành những mảnh vỡ. Nhìn nó, Diệp Phàm dựa vào hạt bồ đề trong tay, bắt đầu cảm ngộ đạo pháp. Nhất thời, anh ấy tựa như bước vào không gian khác. Ở tại đây, Diệp Phàm bắt đầu có những cảm ngộ đạo pháp của riêng mình. Đây chính là một trong cửu bí của Tuyết Phong. Cứ thế, thời gian rất lâu trôi qua, Diệp Phàm vẫn ngồi lặng im và cảm ngộ đạo pháp. Có thể nói lần này, Diệp Phàm đã hiểu ra rất nhiều điều. Không lâu sau, Diệp Phàm cũng dần tỉnh táo lại, cảm nhận được đại đạo, anh ấy vô cùng vui sướng. Nhìn lên trời cao, Diệp Phàm thấy vị lão nhân họ Lý cũng đã xuất hiện. Lúc này, nhìn ông ta dường như biến thành một con người hoàn toàn khác. Phía xa, trưởng môn Thái Huyền Môn và các vị thái thượng trưởng lão, đồng thời các vị tu sĩ danh tiếng ẩn cư ở các sơn mạch gần đây cũng xuất hiện. Phá Không đứng trên những đám mây lơ lửng trên bầu trời, nhìn về phía thang trời đang tỏa sáng. Không lâu sau, vị lão nhân họ Lý lẳng lặng đứng ở trên núi nhìn về phía Diệp Phàm, nói: "Ngươi là Thái Cổ Thánh Thể ư?" Nghe vậy, trong lòng Diệp Phàm chấn động, còn vị lão nhân kia, ông cảm thán nói: "Thái Cổ Thánh Thể quả nhiên bất phàm, ngươi không cần lo, ta không có ác ý. Kính xin tiền bối giữ bí mật giúp ta. Ngươi có thể yên tâm, đúng là không đơn giản, có thể đem Thái Cổ Thánh Thể tu luyện tới cảnh giới thần kiều, đúng là không dễ. Tiền bối có biết vì sao mà Thái Cổ Thánh Thể không thích hợp để tu luyện không? Thái Cổ Thánh Thể chưa chắc đã cản trở ngươi tu luyện, chỉ cần ngươi tin tưởng có thể tu luyện thì không có cái gì có thể cản trở ngươi được. Thể chất của ta rất bình thường và phổ thông, nhưng ta vẫn kiên trì, đến lúc này cũng được gọi là có thành tựu. Chúc mừng tiền bối đã đạt được truyền thừa của Tuyết Phong, tu vi tăng tiến nhanh. Tu luyện cần làm đến nơi đến chốn, cho dù có huyền pháp thâm ảo tới đâu cũng vẫn phải dựa vào sự cảm ngộ của từng người. Căn cốt không phải là vấn đề, thân thể cũng chưa chắc đã là vô địch thiên hạ. Ngươi có nguyện ý gia nhập Tuyết Phong hay không? Tiền bối, ta nguyện gia nhập Tuyết Phong. Không cần như vậy, hiện tại ngươi tạm thời xem như là một người đệ tử bình thường đi. Đạo của ta và ngươi không thích hợp, lúc nào cũng có thể rời đi. Ngươi chiếm được bí thuật, ngươi có thể tu luyện, nhưng cũng vĩnh viễn không thể truyền ra ngoài. Ngươi và ta đều là môn nhân của Tuyết Phong, vậy thì theo ta xuống núi tuyển đệ tử đi. Dứt lời, Diệp Phàm và vị lão nhân liền trở về tòa kiến trúc đổ nát đã được dọn dẹp lại. Phía xa có rất nhiều người muốn đến gia nhập. Hiển nhiên, truyền thừa xuất hiện trở lại, bởi thế mọi người đều muốn tới. Cứ thế thời gian qua đi, nơi đây đã phồn thịnh trở lại. Không lâu sau, Cơ Tử Nguyệt đã lém lỉnh chạy tới, nàng nhìn Diệp Phàm với gương mặt cực kỳ lém lỉnh, nhìn ánh mắt của nàng, Diệp Phàm cười nhẹ gật đầu. Cứ thế, hai người trò chuyện cùng nhau, hiển nhiên là Cơ Tử Nguyệt rất hứng thú tới truyền thừa kia. Mặc dù vậy, Diệp Phàm lại không hé răng nửa lời. Đến khi màn đêm buông xuống, hai người lại ngồi quanh đống lửa và nướng khoai. Tuy nhiên, đang trong lúc hai người nói chuyện vui vẻ, phía xa bất chợt một thân ảnh nữ nhân lại xuất hiện. Đến khi thân ảnh hiện rõ, Diệp Phàm mới thấy người vừa tới là Lý Tiểu Mạn. Rất nhanh, nữ nhân kia đã tiến về phía Diệp Phàm. Thế vậy, Cơ Tử Nguyệt tinh ý, nàng liên hỏi nhỏ Diệp Phàm, đây có phải là cừu nhân không, nàng sẽ giúp hắn xử lý. Nhưng đáp lại, Diệp Phàm chỉ nói nữ nhân kia không được làm bừa mà thôi. Cứ thế, ba người tiến lại gần nhau và trò chuyện. Sau một hồi, Lý Tiểu Mạn vừa định rời đi thì liền bị Cơ Tử Nguyệt chặn lại. Sau đó, bàn tay của nàng khẽ nâng cằm Lý Tiểu Mạn lên. Thấy Cơ Tử Nguyệt chuẩn bị làm trò, Diệp Phàm cũng liền ngăn lại và lôi nàng về phía sau. Thế nhưng không lâu sau, lại xuất hiện một đám người đi tới. Đến đây thì hết tập 51 Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại!